Chào mừng mọi người đã quay trở lại với video hôm nay. Các bạn thân mến, tại Việt Nam, thú chơi siêu xe bắt đầu từ năm 2006 khi chiếc Aston Martin Vanquish cập bến Hà Nội và mở ra một trào lưu chơi siêu xe bắt đầu thịnh hành với hàng loạt các tên tuổi lớn nhỏ như ông chủ cà phê Trung Nguyên, Cường Đô La hay thiếu gia Phan Thành. Thế nhưng các bạn có để ý là từ đó tới nay, dù đã hơn 15 năm, đại gia Việt vẫn không thể mua nổi một chiếc Koenigsegg. Và chỉ đến đầu năm 2022 thì một đại gia đã chịu bỏ ra 200 tỷ đồng để mang về một chiếc Koenigsegg Regera độc nhất và đắt nhất tại Việt Nam. Và xoay quanh chiếc Koenigsegg Regera đầu tiên về Việt Nam có khá nhiều điểm thú vị. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 6 bí ẩn ly kỳ và thú vị về hãng siêu xe Koenigsegg. Tại sao siêu xe Koenigsegg lại đắt đỏ và khó mua mà đại gia Việt gần như bó tay nhé? Được thành lập bởi cậu thanh niên 22 tuổi. Được thành lập tại đất nước Thụy Điển vào năm 1994, Koenigsegg là một trong những nhãn hiệu siêu xe đặc biệt nhất thế giới. Chẳng ai nghĩ một nhãn hiệu bé nhỏ đến từ Thụy Điển như Koenigsegg lại có thể chế tạo những chiếc siêu xe cạnh tranh ngang ngửa với Bugatti Chiron. Ông Christian von Koenigsegg, cha đẻ của hãng siêu xe Thụy Điển, chính là người đã biến điều tưởng như không thể thành hiện thực. Nhắc đến Christian von Koenigsegg, người ta sẽ nghĩ ngay đến những chiếc siêu xe đình đám như Agera RS, One hay Regera. Thế nhưng ít ai biết rằng, trước khi bắt tay vào sản xuất siêu xe, Christian chỉ là một chàng trai bán gà đông lạnh. Cuối năm 1994, khi Christian mới 22 tuổi, ông và một cộng sự đã dành được khoản tiền đầu tư 1,5 triệu krona để chế tạo nguyên mẫu siêu xe. Mãi đến năm 2002, sau khi phát triển vài nguyên mẫu, ông Christian mới tung ra siêu xe thương mại đầu tiên, đó là Koenigsegg CC8S. Một năm sau đó, Koenigsegg CC8S được tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là siêu xe thương mại mạnh nhất. Sau 28 năm thành lập, nhãn hiệu siêu xe Koenigsegg, ông Christian đã khiến cả thế giới phải ngã mũ khi trình làng hàng loạt các siêu xe với kỷ lục khủng, dù giá bán không hề rẻ, nhưng lại luôn đắt như tôm tươi. Sản xuất siêu xe để phá vỡ kỷ lục về hiệu suất và tốc độ. Koenigsegg đều phát triển mạnh hơn mỗi năm, đưa ra các giải pháp mới giúp định hình lại những gì mà thế giới biết về giới hạn của hiệu suất ô tô. Mỗi chiếc xe mà công ty tung ra thị trường đều là một mốc son mới của lịch sử ngành xe hơi, bằng cách thiết lập các kỷ lục về hiệu suất hoặc giới thiệu các công nghệ mới mang tính đột phá trong ngành. CC8S đã được trao kỷ lục Guinness là chiếc xe thương mại mạnh nhất trong lịch sử vào năm 2002. CCR đã lấy kỷ lục đó và thêm vào đó là tước luôn kỷ lục tốc độ tối đa của McLaren F1. CCX thống trị đường đua thử nghiệm của Top Gear và CCXR trở thành một sự đột phá, khi đây là chiếc hypercar xanh đầu tiên trên thế giới nhờ được bổ sung khả năng chạy nhiên liệu sinh học. Năm 2011, chiếc Agera R đã thiết lập 5 kỷ lục về hiệu suất, bao gồm khoảng thời gian 21,19 giây để chiếc xe đạt 300 km/h và giới thiệu công nghệ mâm xe mới, làm hoàn toàn bằng sợi carbon đầu tiên trên thế giới, trang bị cho một chiếc xe thương mại. Tiếp đến vào năm 2015, Koenigsegg One đã rút ngắn thời gian đạt 300 km/h so với của Agera R gần 4 giây và lập kỷ lục về thời gian hoàn thành vòng đua tại Spa, Francorchamps ở Bỉ và Suzuka Circuit nổi tiếng ở Nhật Bản. Vào tháng 11 năm 2017, Agera RS đã lập 5 kỷ lục thế giới, bao gồm kỷ lục tốc độ tối đa của một chiếc xe thương mại mới và nhanh hơn kỷ lục đạt 400 km/h, được thiết lập chỉ vài tháng trước đó bởi Bugatti Chiron tận 9 giây. Điều này khiến nhiều hãng xe khác cũng đang cố gắng để phá vỡ kỷ lục đó, nhưng việc này sẽ không hề dễ dàng. Vì năm 2019, Koenigsegg đã công bố họ sẽ tự phá vỡ kỷ lục của chính mình với mẫu hypercar có tên gọi Jesko. Sẽ có tổng cộng 125 chiếc Jesko được Koenigsegg sản xuất trên toàn thế giới. Và nó có phá vỡ được kỷ lục của người tiền nhiệm hay không? Chúng ta hãy chờ xem nhé! Logo bóng ma bí ẩn. Nói đến Koenigsegg, nhiều người chắc hẳn sẽ phải tò mò. Không hiểu vì sao, trên một số dòng xe của hãng, ngoài logo hình chiếc khiên quen thuộc, đây là logo do Jacob Lapman thiết kế, dựa trên phù hiệu áo khoác riêng của dòng họ Koenigsegg từ thế kỷ 12. Tuy nhiên, trên một số chiếc siêu xe Koenigsegg còn xuất hiện một logo khác hình bóng ma. Và ẩn sau logo hình bóng ma này là một câu chuyện mà không phải ai cũng biết. Theo giải thích của ông Christian, logo này được lấy cảm hứng từ phi đội Ghost của lực lượng phòng không Thụy Điển. Đây là phi đội máy bay lâu đời nhất của Thụy Điển, thành lập từ thập niên 30. Trên mọi máy bay đều có in hình bóng ma. Nhà máy của Koenigsegg cũng được xây dựng trong khuôn viên công viên Valhalla, nơi các máy bay phản lực chiến đấu của lực lượng này từng đóng quân. Thậm chí, hãng Koenigsegg còn sử dụng một phần đường Bangkok hạ cánh của sân bay quân sự này để thử nghiệm những chiếc siêu xe của mình.
quá trình sản xuất một chiếc siêu xe Koenigsegg. Trong dây chuyền sản xuất ô tô, đối với những dòng xe phổ thông, việc lắp ráp xe thì toàn bộ đều do máy móc làm việc auto hết. Còn với những chiếc Koenigsegg thì khác, bởi toàn bộ quy trình này đều được làm bằng thủ công, đắt thì phải xắt ra miếng thôi đúng không nào các bạn? Không như các loại thân vỏ bằng nhôm có thể dập cả tấm thành hình. Với vật liệu sợi carbon, từng chi tiết của chiếc xe phải được đúc khuôn rồi ép nhiệt carbon thô. Các tấm carbon được tạo hình và đặt vào khuôn từng chi tiết. Sau đó, người ta tiếp tục phủ lên một lớp carbon, một lớp nhựa mỏng, tiếp theo là lớp vải sợi, rồi cuối cùng lại là một lớp nhựa mỏng nhằm giúp cho sợi carbon co giãn tốt hơn trong quá trình nhiệt hóa. Với những chi tiết dạng ống thì một nửa còn lại được tiến hành tương tự, rồi hai phần được ốp chặt lại với nhau. Koenigsegg cũng là công ty xe hơi đầu tiên sử dụng vật liệu sợi carbon trong chế tạo bánh xe, giúp tổng trọng lượng của chiếc xe giảm đi đáng kể. Sau khi công đoạn bọc hoàn thiện, các chi tiết được đưa vào lò hấp nhiệt. Quá trình này không mất quá nhiều thời gian, nhưng đòi hỏi nhiệt độ cao lên tới 10.000 độ C, hoặc cao hơn tùy từng bộ phận. Trông có vẻ đơn giản, nhưng chu trình sản xuất là cả một quá trình phức tạp và đòi hỏi sự tỉ mỉ đến từng chi tiết, vì đây là hàng xe thủ công. Các chi tiết cứ như vậy được hoàn thành và cuối cùng được lắp ráp hoàn chỉnh thành một thân xe thống nhất. Kiểm tra an toàn xe tốn kém. Thử nghiệm va chạm là công đoạn không thể thiếu khi phát triển bất cứ một dòng xe nào. Siêu xe dù có đắt tiền đến đâu cũng không ngoại lệ. Thực tế, một hãng xe còn thực hiện 16 thử nghiệm va chạm cho một chiếc sedan 25.000 đô. Họ có thể thực hiện va chạm 16 chiếc xe và mất chỉ khoảng 400.000 đô trong quá trình này. Nhưng nếu điều đó thực hiện với Koenigsegg, 16 xe sẽ tốn khoảng 30 triệu đô. Đó là lý do hãng đưa ra một phương pháp rõ ràng và khác biệt cho những thử nghiệm va chạm bắt buộc. Bài test của Koenigsegg đặt ra có thể nói là khá dị, khi bao gồm các công đoạn thử nghiệm đi qua gờ giảm tốc ở tốc độ cao, đâm trực diện, dập cửa, thậm chí là cả dùng búa gõ thử xe. Ngoài ra, một số bài thử, thường như thử túi khí cũng có mặt. Và cái kết của mỗi lần test siêu xe này thì thôi nhìn xót cả ruột phải không nào? Sản xuất xe số lượng siêu ít và giá đắt đỏ có tiền vẫn khó mua. Kể từ khi thành lập cho tới năm 2017, tổng số xe mà hãng Koenigsegg sản xuất chỉ vỏn vẹn 132 chiếc. Trong đó, chỉ với 2 chiếc được sản xuất, Jevita là một trong những siêu xe hiếm và đắt nhất thế giới, khi có giá lên đến 4,8 triệu đô, và một trong 2 chiếc đã thu về huyền thoại quyền Anh Floyd Mayweather. Hãng siêu xe Thụy Điển cũng chỉ làm đúng 6 chiếc Koenigsegg 11. Điều này đồng nghĩa với việc trên thế giới chỉ có tất cả 6 người trở thành chủ nhân của một chiếc xe như vậy. Riêng mẫu CCX được sản xuất với số lượng 29 chiếc. Koenigsegg Agera RS còn hiếm hơn khi chỉ có 25 chiếc ra đời, với 10 xe trong số đó đã được bán trước khi ra mắt vào năm 2015. Và giờ thì nó cũng đã hết hàng. Con số nhiều nhất của hãng xe này có thể kể đến dòng Koenigsegg Regera, nhưng toàn bộ 80 chiếc siêu xe này cũng đều tìm thấy chủ nhân. Nói về độ hiếm của hãng siêu xe Koenigsegg thì không có đối thủ nào có thể so sánh được. Mỗi năm hãng xe chỉ cố gắng lắm cũng chỉ sản xuất được 25 xe để giao khách hàng. Nên nếu bây giờ bạn đặt hàng, bạn sẽ phải chờ đến tận 4-5 năm sau mới có thể chạy được xe. Đó là lý do vì sao đại gia Hoàng Kim Khánh cũng chỉ có thể mua lại xe cũ chiếc Koenigsegg Regera. Tuy nhiên lúc mới sản xuất, xe chỉ có giá khoảng 2 triệu đô, nhưng Hoàng Kim Khánh phải mua với giá 5,5 triệu đô và tổng cộng các chi phí 200 tỷ đồng là con số để nó có thể lăn bánh trên đường phố Việt Nam. Điều thú vị nào của hãng xe Koenigsegg làm bạn ấn tượng nhất? Và nếu bạn muốn mình tiếp tục làm series những bí ẩn, hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.